thì cái thư viện Pandas series này sẽ được sử dụng rất là nhiều, và sau này cái Pandas này sẽ sử dụng rất là nhiều trong cái phần xử lý dữ liệu. Do đó hôm nay mình tìm hiểu cơ bản thôi về Pandas series. Mình tìm hiểu coi Pandas series nó là cái gì. Thứ nhất là mình sẽ tìm hiểu về Pandas series là cái gì. Rồi mình tìm hiểu về index. Index là tạp chí mục và reindex trong series. Rồi mình tìm hiểu về cách lấy và lọc dữ liệu trong array. Rồi mình học cách tạo series từ list và array. Rồi vậy giờ làm sao mình ứng dụng cái list và array để mình tạo ra cái series. Vậy cái series là cái gì, phải không? Rồi cái Pandas là cái gì? Thì trong bài này mình sẽ thử tìm hiểu cái này. Bây giờ để xài được Pandas và cái series thì trong Visual Studio Code install cái thư viện Pandas vào ha. Bên trong chương trình Visual Code đứng ở cái terminal đó gọi cái lệnh là gì? Pip install Pandas để nó install cái thư viện này vào bên trong. Nếu không thì sau này mình import cái Pandas vô thì nó sẽ lỗi. Rồi do đó cài cái này vô ha. Cài vô nó cũng sẽ mất thời gian á. Rồi gõ lên đó để cài vô nha. Cài thư viện Pandas vô. Gõ lệnh là pip install Pandas ha. Rồi và đây là tiến trình cài của nó nha. Đứng trong tab terminal gõ lệnh gì đây? Pip install gì? Pandas để nó cài vô đúng không? Tức là đứng ở đâu? Đứng trong cửa sổ nào? Mình đứng trong đâu đây? Đứng trong terminal đúng không? Mình đứng trong cửa sổ terminal như này nè. Mình gõ lên gì đây? Pip install Pandas. Máy thầy cài rồi, do đó thầy gõ chữ Pandas chỗ này nó hiện. Rồi gõ lên gì đây? Pip install gì? Pandas. Rồi chờ nó cài vô khoảng 50 phút rồi đó. Rồi máy thầy cài rồi thì thầy không cài nữa. Rồi mình gõ, mình bấm để cho nó cài vào máy mình. Cài xong nhớ đóng Visual Code lại, ốp phần Visual Code lên. Rồi mình tạo thử một cái trang ví dụ Pandas 1. Rồi mình import Pandas vô coi nó có lỗi không. Nếu nó hết có lỗi thì dưới cái chữ Pandas là ok. Còn nếu nó có lỗi vàng là mình cài chưa thành công. Rồi do đó mình phải cài đặt cái Pandas vô ha. Rồi sau đó mình gõ thử cái dòng import Pandas BD là viết tắt của cái gì? Pandas. Thay vì gõ cái chữ Pandas nó dài quá thì mình gõ chữ gì thôi? BD. Vậy là đó là Pandas đó ha, đó là thư viện Pandas. Rồi sau đó mình import Pandas series, có nghĩa là mình sử dụng cái gì? Series ha. Rồi tạo ra một trang mới thử coi nó chạy không. Rồi bắt đầu sẽ giải thích cái đó là cái gì. Đó là kiểm tra coi nó cài đặt thành công không. Nó có hiểu cái Pandas là cái gì không? Nó có hiểu cái series là cái gì không? Rồi bây giờ sau khi mình làm xong, mình gõ cái đoạn code này vô mình chạy, thấy nó chạy không? Và nó không được báo lỗi chỗ Pandas, nó không được báo lỗi chỗ chữ series đúng không? Rồi chỗ này mình đang dùng cái series để mình tạo ra cái gì? Cái này là cái gì? Trong đây là một cái list đúng không? Rồi vậy đây mình tạo ra một cái series tên là S mấy? S1. Trong đó chứa bao nhiêu phần tử? 4 phần tử đúng không? 10, 20, 30 mấy? 40. Rồi vậy kết quả mình chạy ra thì mình thấy nó sẽ ra cái gì đây? Nó sẽ ra được một cái series đúng không? Rồi đây kết quả của mình coi nha. Nó sẽ ra được một cái series đúng không? Bao gồm cái gì là 10, 20, 40. Nhưng mà phía trước nó có một cái index đúng không? Cái này nó hay hơn cái list đúng không? Là nó có cái gì? Nó có cái index. Index là cái chỉ một đúng không? Không là 10. Chỉ một index là 1 thì sẽ là mấy? 20. Vậy sau này mình chi xuất vô cái index 1 thì nó ra mấy? Chi xuất vô index 1 thì nó ra mấy? Nó ra 20. Mình chi xuất vô index 2 thì nó ra mấy? 30. Vậy cái này nó mạnh hơn cái gì? Nó mạnh hơn cái list nha. Rồi cái này là một cái series. Nó là một cái series ha. Vậy đây người ta dùng cái gì? Người ta dùng cái thư viện series để người ta gì? Để người ta tạo ra một cái series đúng không? Từ một cái list mình tạo ra một cái series đúng không? Đây cái series của mình có gì? Có index còn bên trong là những cái giá trị giống như cái list thôi. Rồi cái này người ta tạo ra một cái series từ cái list đúng không? Rồi ok vậy rồi. Còn bài nào không chạy nữa là chưa cài đặt được cái Pandas ha. Rồi giờ để sử dụng được cái thư viện Pandas này đó, mình sẽ import cái gì? Mình import cái Pandas này vào đúng không? Rồi khi mình import cái Pandas này vào thì mình đặt cái tên thư viện này là BD, phải không? Cho nó gọn, chứ nếu mình gõ nguyên cái chữ Pandas thì nó dài quá. Cho người ta đặt là BD. Thì sau này khi mình truy cập vào cái chữ BD này có nghĩa là mình đang truy cập vào thư viện Pandas này. Rồi bây giờ Pandas này nó có một cái thư viện nó gọi là
series. Thì cái series này nó sẽ cho mình tạo ra mảng. Lúc trước là mình tạo ra mảng là mình dùng gì? Dùng NumPy đúng không? Rồi cái dạng lưu trữ giống như mảng á, thì hôm trước mình đã dùng thư viện NumPy mình làm nè. Hôm nay mình học cách dùng series mình làm của thư viện Pandas. Rồi vậy để tạo thì chỗ này mình sẽ dùng cái phương thức series. Mình mở móc tròn đóng tròn, sau đó bên trong này mình truyền vô một cái gì? Một cái list đúng không? Khi mình truyền vô một cái list mình in ra thì có phải mình thấy mình ra được cái gì? Kết quả mình ra đây là một cái gì? Một cái series đúng không? Vậy một cái series á, nó ra mình có để ý là nó có cái số phía trước đúng không? Nó có cái số phía trước, ví dụ đây là 0, 1, 2, 3 vậy đó. Rồi thì hôm trước là xuất ra được tới đây chưa? Rồi vậy là mình có tổng cộng là 4 phần tử và nó có cái index phía trước đúng không? Index 0, index 1, index 2, index 3. Rồi hôm trước là tới đây chưa? Đảm bảo là chạy tới đây chưa? Rồi ha, mình viết tiếp nha. Rồi bây giờ mình thử tạo cái series nha, nhưng mà mình tự chỉ định index. Thay vì cái index hồi nãy mình không chỉ định thì cái index của mình nó ra là gì? Cái index của mình nãy nó ra là số phải không? Giờ giả sử cái index này mình không muốn nó là số 0, số 1, số 2, số 3, mà mình muốn nó là một cái index do mình tự chỉ định. Do đó giờ mình sẽ tự tạo một cái series mới. Rồi giờ mình tạo ra một cái series 2. Rồi tạo ra một cái series 2 nha. Rồi tạo ra một cái series 2 bằng. Rồi series này là một cái phương thức đúng không? Series này là một cái phương thức của bên trong cái thư viện Pandas thôi. Rồi bên trong này mình truyền một cái gì vô? Một cái list vô phải không? Cái list này nằm trong cái cặp mốc gì? Vuông đúng không? Rồi đây bây giờ giả sử đây mình truyền vô là 10, 20, 20, 40, 10, 20, 20, 40. Có nghĩa là mình truyền vô bao nhiêu phần tử? 4 phần tử. Nhưng giờ mình muốn chỉ định ra cái index của mình. Do đó giờ ở đây mình sẽ tạo ra một cái index. Index mình là A, B, C, D. Rồi mình tạo ra index bằng A, B, C, D ha. Rồi index này là do mình tự tạo ra nha. Index bằng. Rồi bên trong này mình cũng mở một cái móc vuông ra. Thì mỗi một cái phần tử này tương ứng với cái index do mình tự chỉ định chỗ này. Rồi tức là index này mình tự tạo nha. Cũng có A, rồi B, rồi C, rồi D. Rồi sau đó mình rinh thử cái series 2 này ra thử. Mình rinh cái series 2 này ra thử coi nó ra cái gì. Rồi nó ra cái gì? Thử nha. Nó khác trên như thế nào nha. Rồi vậy mình thấy cái series 2 của mình nó khác với cái series 1 đúng không? Cái series 2 của mình á là cái index nó là chữ, là ký tự. Còn cái series 1 của mình cái index nó là tự phát sinh đúng không? Nó là số. Rồi hai cái series này khác nhau đúng không? Cái series 1 là index do nó tự phát sinh ra cho mình là số nguyên. Còn cái series 2 của mình á là index do mình tự chỉ định. Và mình chỉ định cái index là gì? Là ký tự đúng không? Rồi vậy A là 10, B là gì? B là 20, C là 20, D là 40. Trong đó A, B, C là cái chỉ số. Rồi ra tới đó không? Đây là một cái series. Rồi bây giờ giả sử mình muốn tạo ra một cái danh sách. Đây lâu gì? Điểm học sinh và tên của học sinh. Rồi giả sử chỗ này mình khai báo một cái danh sách điểm và một cái danh sách học sinh tương ứng với những cái điểm này. Rồi mình khai báo một cái danh sách điểm nha. Rồi ở đây mình khai báo một cái list điểm. List điểm này của mình là có 4 điểm, 8 điểm, 8 điểm, 7 điểm, 9 điểm đúng không? Rồi chỗ này mình khai báo là 8 điểm, 8 điểm, 7 điểm, 9 điểm. Thì đây là một cái list. Đây là một cái danh sách điểm. Rồi danh sách điểm này sẽ của ai? Giờ mình khai báo một cái list học sinh. Rồi một list học sinh nha. Rồi để tên học sinh vô. Rồi lớp mình có ai nè, tên gì nè, để vô nè, phải không? Rồi tên
gì đó bỏ vô. Rồi Tùng Tuấn Trí. Rồi mình tạo ra hai cái list, một cái list điểm, một cái list gì, một cái list điểm với một cái list học sinh. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái series 3 từ điểm và học sinh. Trong đó cái series là mình lấy điểm, còn cái chỉ số là mình sẽ lấy học sinh. Rồi bây giờ mình tạo hơi lạ chút xíu nha. Bây giờ mình tạo ra một cái series 3. Rồi mình tạo ra một cái series 3. Rồi mà trong cái series này nè, trong cái series 3 này nè, mình muốn á, là cái điểm là cái chính, còn cái index là cái học sinh. Rồi cái series này lưu cái gì? Lưu cái list điểm. Rồi sau đó là cái index của mình á lại là bằng cái học sinh này. Rồi sau đó mình rinh cái series 3 ra. Hồi nãy trong cái series á là mình có 2 tham số đúng không? Trong cái series thì cái tham số đầu tiên sẽ là cái gì? Cái list. Rồi nếu mà mình không có truyền cái index vô thì cái index là nó tự động nó ra. Rồi hoặc là mình tự truyền index vô đúng không? Mình tự truyền index vô. Ví dụ đây nãy mình truyền một cái index là cái chỉ số là ký tự, thì giờ chỗ này cái index này là một cái list, nó cho vậy luôn. Thay vì mình gõ trực tiếp vô đây thì thông qua cái biến trung gian, mình thông qua cái biến list học sinh này thì nó có ra không? Rồi vậy kết quả sẽ in ra là gì? Tài 8 điểm, Tùng 8 điểm, Tuấn 7 điểm, Trí 9 điểm đúng không? Rồi vậy index là một cái chuỗi. Rồi vậy mình thấy cái này mạnh không? Cái này mạnh hơn cái list của mình đúng không? Mạnh hơn nha, cái cách lưu trữ nó mạnh hơn đó. So với cái 5B cũng ok ha. Rồi tức là nó có cái index, rồi nó có cái list trong ha. Và cái index của mình có thể là số, có thể là ký tự, có thể là chuỗi. Rồi ra tới đó chưa? Rồi bây giờ giả sử mình muốn lấy ra điểm của Tuấn thì mình ghi sao? Mình truy xuất qua cái index của cái gì? Của cái series. Rồi vậy giờ mình làm vậy nè, mình rinh cái gì đây? Mình rinh cái S3, nhưng giờ mình truy xuất vô cái key tên là gì? Cái key tên là gì? Tuấn. Đó mình truy xuất kiểu vậy nè, mình để cái key trong này và mình truy xuất vào cái key tên là Tuấn. Rồi vậy kết quả mình ra đây là mấy? Là 7 đúng không? Rồi ra không? Rồi vậy để truy xuất vào cái series á, để lấy ra cái giá trị của series thì mình thông qua cái key đúng không? Rồi thông qua cái tên của cái gì? Cái tên của cái series. Cái series mình tên là S3 thì mình ghi S3. Rồi sau đó mình để cái key vô. Vậy khi mình truy xuất vô cái key thì mình lấy ra được cái value đúng không? Cái S3 là cái series, đó là cái tên series. Rồi còn Tuấn là cái gì? Là cái key đúng không? Còn 7 là cái value của cái key Tuấn đúng không? Rồi ra chưa? Ra được kết quả là 7 đúng không? Tuấn 7 điểm đúng không? Rồi bây giờ mình sẽ làm gì nè, mình tìm thử coi Tuấn có nằm trong cái series đó hay không. Vậy ghi sao? Tuấn in S3. Rồi mình thử nha, tìm thử Tuấn có nằm trong series S3 hay không nha. Tuấn có nằm trong series S3 không? Kết quả ra là cái gì? Rồi giờ mình rinh ra luôn không? Tại đây mình cần sao? Rinh ra đúng không? Rồi rinh ra. Rồi Tuấn có nằm trong S3 hay không? Rồi nó rinh ra cho mình là gì? True. Tuấn có nằm trong S3 không? Có, phải không? Rồi giờ anh Tèo có nằm trong S3 không? Tèo có nằm trong S3 hay không? Tèo có nằm trong series S3 hay không? Rồi nó ra là Paul đúng không? Vậy là mình có thể tìm kiếm một phần tử bên trong cái series đúng không? Mình hay tìm kiếm một cái key, mình hãy tìm kiếm một cái key bên trong cái series. Giờ hôm nay là mình đang tìm kiếm một cái key
bên trong cái series S3 đúng không? Chỗ này mình tìm kiếm một cái key tên là Tèo, nó báo là false, không có cái key nào tên Tèo. Mình tìm kiếm một cái key tên là Tuấn, có trong cái series S3 không? Nó báo là true, nghĩa là có đúng không? Và dĩ nhiên kết quả nếu mà có thì nó sẽ trả về là gì? True. Còn nếu mà nó không có, nó trả về là false. Rồi, ok ha.